đây là con nó mượn đường này, mượn đường đi qua cắt miếng bên đây. Mượn đường hai con này. Mẹ luôn mọi người ơi. Hai con đi xe đi chung nha. Con đăng lên YouTube. Đăng lên YouTube. Cá bà không đủ, hai cái kia đủ. Hai con DC60 đang xả dạt nãy đây, đụng đầu đây. Hai con nó đò chạy gặp kè heo. Hai con đang chạy mọi người. Đó. Anh ta đang chạy cặp gà. Hai chiếc này là một chủ nè. Bị đi bồn kêu kèn á.
này chạy rất là mau luôn. Đây, cái này đang chạy ngoài này đây. Đó. Rồi, thấy gì chưa? Chưa thấy nữa. Đây đây đây. Nó chạy đây. Rất rồi, thấy luôn. Còn sao thì nhanh còn trước rồi. Được quá. Nó bắt đầu sẽ tự động thằng này dây ga nha. Rồi người mẫu là thu ruộng, còn đây là xuống kéo. Đây còn đây thêm mình đâu do mình phát triển mạnh quá. Rất là điện luôn. Con trước thì nhanh hơn con sau rồi. Đổi rồi, nãy con trước con sau trước. Còn con đường đó mà nó không chạy ra mọi người, nó 22 bánh hay gần rồi rồi đó.